Thủ Lăng Nghiêm Kinh Trực Chỉ Đề Cương, Pháp Sư Thích Từ Thông. Cuốn băng thứ 7. Chương thứ 10. Thứ nhất, những nhận thức sai lầm thuộc phạm vi hành ấm. A Nan, thiền giả tu tập Tam Ma Đề, khi tưởng ấm đã hết, thì những tư tưởng bình nhật của người đó đã diệt hết. Lúc ngủ, khi thức, luôn luôn được giác chiếu rỗng lặng như hư không trong sạch. Những mộng tưởng thô trọng không còn, nhìn xem cảnh vật, núi, sông, đất liền như một tấm gương trong sáng. Đến khi không vướng mắt, qua lại bặt dấu chân, chỉ còn một tấm tinh chân tịch tỉnh. Căn nguyên của mọi hiện tượng sanh diệt, từ đây phô bày trước mắt. Bấy giờ thiền giả thấy rõ 12 loại chúng sanh trong thế giới mười phương. Dù chưa thấu suốt manh mối của mỗi chúng sanh, nhưng đã thấy được cơ sở sanh diệt của các chủng loại như bóng giả mã ngấp, nhóng hiện ra như mờ như tỏ, chưa xác định rõ ràng. Đó là phạm vi hành ấm. Chừng nào những hình bóng lăng xăng như bóng giả mã kia được đứng lặng hoàn toàn như mặt nước ao, thì đó là biểu hiện hành ấm đã vượt qua rồi. Thiền giả lúc bấy giờ từ bỏ hết chúng sanh trượt. A Nan, ông nên biết, thiền giả có được sự hiểu biết đúng đắn, chánh tâm tĩnh trụ trong Samatha Tam Ma Bát Đề, thì 10 loại thiên ma thuộc thức ấm kia không còn có cơ hội khuấy phá được nữa. Nhưng trong lúc tư duy nghiên cứu nguồn gốc sinh loại, nghiên cứu đến tột cùng, bấy giờ đầu mối sanh diệt chuyển động lăng xăng u ẩn của sự vật hiện tượng kia, rồi móng tâm cân nhắc so đo, và cuối cùng chấp cho đó tánh bản nguyên của vạn pháp. Do đó họ sa vào chỗ nhận thức sai lầm, chủ trương vô nhân luận với hai luận cứ sau. Một là, theo sự thấy biết của họ, thì tất cả chúng sanh không có nguyên nhân, tự nó sanh ra kể từ 8 muôn kiếp trở lại đây mà thôi. Tùy theo dòng nghiệp báo, có thể chết đây sanh kia xoay vần trong đó, ngoài 8 muôn kiếp thì vạn vật vô nhân. Hai là, họ cho rằng tất cả chúng sanh không có nguyên nhân cuối cùng. Theo chỗ thấy biết của họ, thì người sanh người, chim sanh chim, quả thì đen, hạt thì trắng. Loài người đứng thẳng sống, loài thú lưng nằm ngang, màu trắng của hạt không do tẩy, màu đen của quả không do nhuộm. Suốt 8 muôn kiếp vẫn không hề dời đổi. Đời này đời khác vẫn như vậy, xưa nay cứ theo quy luật cũ mà lặp đi lặp lại. Do đó, họ cho rằng họ không hề thấy có gì là Bồ Đề, thì làm sao có vấn đề thành đạo Bồ Đề, có chứng có ngộ. Quả là mọi sự vật vô nhân. Do những kiến chấp như thế, bỏ mất tánh chánh biến tri, lạc vào tà giáo ngoại đạo, đốt cháy hạt giống Bồ Đề. Đó là bọn ngoại đạo thứ nhất, chủ trương vô nhân luận. A Nan, lại có hạng hiền giả trụ trong Tam Ma Đề, tâm đứng lặng rỗng rang, chuyên chú tìm xét nguồn gốc các loại chúng sanh. Họ thấy cái tánh chuyển động luôn luôn không ngừng, bèn khởi sanh ý niệm chấp thường. Họ chủ trương cái thuyết vạn vật vĩnh viễn thường với 4 luận cứ. Một là, tâm và cảnh vốn không có nguồn gốc, tuy nhiên tất cả thập phương chúng sanh sanh ra và diệt đi, sanh diệt diệt sanh trong vòng 2 muôn kiếp thì không hề tan mất. Do đó họ cho sinh loại là thường. Hai là, họ thấy tứ đại là thường còn, thập phương chúng sanh dù có sinh có diệt, tuy nhiên trong phạm vi thời gian 4 muôn kiếp xoay vần sanh diệt, nhưng bản thể không hề tan mất, vì vậy họ chủ trương trong sinh hoạt là thường. Ba là, họ cho tứ đại thường còn, trong phạm vi 4 muôn kiếp, thập phương chúng sanh dù có sinh diệt, nhưng bản thể thường còn không hề tan mất, do vậy họ chủ trương vạn vật là thường. 4 là, họ xét tội bản lai của 6 căn, của sự chấp thọ, của ý thức, của mạt na thức, a lại gia thức, tánh vẫn thường. Vì vậy, trong phạm vi 8 muôn kiếp, tất cả chúng sanh trong thập phương dù có sanh có diệt, nhưng bản thể vẫn thường. Vì vậy,
họ chủ trương vạn vật là thường. Do những chấp mắc sai lầm hạn hẹp trong phạm vi thấy biết của họ, mà bỏ chánh biến tri, lạc vào ngoại đạo, mai một tánh Bồ Đề. Đó là loại ngoại đạo thứ hai chủ trương viên thường luận. Lại có thiền giả trụ trong Tam Ma Đề, chánh tâm đứng lặng, tìm xét nguồn cội các loại chúng sanh và cái tánh chuyển động tín nhiệm liên tục của sự vật. Họ cân nhắc so đo và sanh kiến chấp giữa mình và cái khác. Do kiến chấp sai lầm điên đảo, họ chủ trương một phần thường, một phần vô thường qua 4 luận cứ. Một là họ quán cái tâm của họ là tâm nhiệm màu sáng suốt, đứng lặng cùng khắp 10 phương thế giới. Họ cho đó là cái thần ngã, là cái ta cứu kính. Do đó, họ chấp có cái ta nhiệm màu sáng suốt, đứng lặng cùng khắp 10 phương không lay động. Còn tất cả chúng sanh thì ở trong tâm ta tự sanh tự chết. Vậy tâm tánh của ta là thường, còn những bọn chúng sanh kia thì là vô thường. Hai là hạng thiền giả không quán xét cái tâm, mà chỉ quán xét cõi nước trong hàng xa quốc độ. Họ thấy có chỗ bị thiên tai, địa chấn hủy hoại, họ kết luận đó là tánh rốt ráo vô thường. Còn những chỗ không bị kiếp tai phá hoại thì họ bảo đó rốt ráo thường. Ba là hạng quán xét cái tâm, cho rằng tâm mình tinh vi nhỏ nhiệm, giống như vi trần lưu chuyển trong 10 phương mà không bị biến chất. Lại có thể gá hột với thân, sanh rồi diệt, diệt lại sanh mà vẫn thường còn. Đó là tánh thường, còn sự sống chết diệt sanh, từ cái tánh ấy sanh ra thì gọi là vô thường. 4 là hạng thiền giả, họ biết được cái lúc tưởng ấm của họ hết, và đồng thời họ cũng biết họ còn đang ở trong phạm vi của hành ấm. Do đó, họ chấp cho hành ấm là tánh thường, còn sắc, thọ, tưởng ấm đã hết, họ cho đó là vô thường. Chủ trương một phần thường, một phần vô thường như thế, phát xuất từ hiểu biết hạn hẹp đối với chân lý, cho nên sai lầm, vì cái nhận thức chân lý của họ chỉ ngang tầm cỡ đó, chưa vượt lên được nữa. Họ làm mất tánh Bồ Đề. Đó là hạng ngoại đạo thứ ba, lập luận một phần thường, một phần vô thường. Lại có hạng thiền giả trong Tam Ma Đề, nghiền ngẫm cội nguồn hiện tượng vạn hữu, bỗng sanh tâm chấp mắc về phạm vi. Bằng vào sự hiểu biết của mình, họ dựng lên thuyết hữu biên vô biên luận, qua 4 luận cứ như sau. Một là họ cho là cội gốc sanh tử thì lưu chuyển tương tục không ngừng, rồi chấp quá khứ và vị lai là hữu biên, còn cái tâm chịu sự sanh tử tương tục là vô biên. Hai là theo họ, trong 8 muôn kiếp trở lại, thấy có chúng sanh còn trước 8 muôn kiếp thì bằng bặt không nghe thấy gì. Họ cho rằng chỗ không nghe thấy là vô biên, còn chỗ có chúng sanh là hữu biên. Ba là họ cho rằng họ có cái biết cùng khắp, họ được tánh vô biên, các người khác sanh ra trong cái biết của họ nên chỉ có tánh hữu biên. 4 là hạng thiền giả đã diệt hết hành ấm, theo tri kiến của họ thì thân của chúng sanh có một nửa sanh, một nửa diệt, còn các hiện tượng sự vật của thế gian đều có một nửa hữu biên, một nửa vô biên. Do sự chấp mắc sai lầm như thế, rơi vào ngoại đạo, làm mất tánh Bồ Đề. Đó là ngoại đạo thứ tư chủ trương hữu biên vô biên luận. Lại có thiền giả trụ Tam Ma Đề, trong lúc nghiền ngẫm cội gốc sanh diệt của hiện tượng vạn hữu, bỗng sanh kiến giải sai lầm chấp mắc điên đảo. Họ dựng luận thuyết bất tử càng loạn với 4 luận cứ. Một là hạng thiền giả trong lúc quan sát về cội nguồn biến hóa, họ thấy cái có dời đổi thì gọi là biến, cái gì tương tục thì gọi là thường, chỗ thấy được thì gọi là sanh, chỗ không thấy được gọi là diệt, chỗ tương tục gọi là thêm, chỗ có tiếp giáp của sự tương tục gọi là bớt. Chỉ sự vật sanh ra gọi là có, chỗ tương đối không có gọi là không. Do kiến chấp như vậy, cho nên có ai cầu Pháp hỏi nghĩa lý về đạo, họ đáp, ta nay cũng sanh cũng diệt, cũng có mà cũng không, cũng thêm và cũng bớt. Lúc nào cũng nói lộn quanh,
khiến cho người nghe không sao hiểu được, rồi lầm tưởng là mình thấp thỏi, còn vị ấy thuyết pháp quá cao siêu. Hai là hạng thiền giả chuyên chú Samatha Tamma Bát Đề, nhưng chưa rõ thấu chân lý không. Họ cho rằng nhân cái không mà được chứng đạo, họ chỉ đáp bằng một chữ không. Ngoài tiếng không, họ chẳng biết gì nữa. Ba là hạng thiền giả lầm về chân lý có, họ cho tất cả đều có, và do nhận biết vạn pháp là có mà được chứng đạo. Vì vậy, nếu có ai hỏi đến đạo, họ chỉ đáp một chữ có, ngoài chữ có, không còn nói được gì nữa. Bốn là hạng thiền giả chấp ngoại cảnh vừa có vừa không, vì hoang mang trước cảnh nên tâm cũng rối loạn. Nếu có ai đến hỏi về đạo lý, họ đáp rằng vạn vật cũng có tức là cũng không, trong có cũng không phải là cũng có. Chúng nói một cách rối loạn càng bậy, không sao đúc kết được vấn đề. Do những thứ chấp mắc rối loạn càng bậy như thế mà lạc vào ngoại đạo, làm mất tánh Bồ Đề. Đó là loại ngoại đạo thứ năm, chủ trương lập ra 4 thứ lý luận xà quần gọi là càng loạn bất tử luận. Lại có hạng thiền giả chuyên chú Samatha Tamma Bát Đề, chánh tâm đứng lặng, trong lúc tư duy tìm xét nguồn cội các sinh loại, bỗng tâm chấp mắc khởi lên, chủ trương cho rằng có dòng sanh diệt vô tận, cho nên sau khi con người chết còn có cái tướng diệt sanh vô tận. Họ mê chấp kiến giải sai lầm của mình, sắc là ta là sắc, sắc thuộc về ta ở trong sắc. Đối với thọ tưởng hành, cũng theo lối lý luận như vậy, thành ra 16 tướng. Do chấp mắc như vậy, lạc vào ngoại đạo, làm mất tánh Bồ Đề. Đó là loại ngoại đạo thứ 6, chủ trương ngủ ấm sau khi chết còn có tướng. Lại có hạng thiền giả an trú trong Tam Ma Đề, đứng lặng vọng tưởng, tìm xét nguồn gốc sinh loại, bỗng sa vào điên đảo khởi chấp, sau khi chết không có tướng. Họ cho rằng sau khi chết, sắc chẳng còn tồn tại, thọ tưởng không còn chỗ để tác động gá nương. Vì vậy, sau khi chết không còn có tướng, cho đến nhân quả cũng không, niết bàn cũng không, chỉ có danh tự, kiến chấp như vậy, lạc vào ngoại đạo, làm mất tánh Bồ Đề. Đó là loại ngoại đạo thứ 7 lập luận, sau khi chết không còn tướng. Lại có hạng thiền giả sai lạc vào tà chấp, cho rằng cái có và cái không tự nó đánh đổ nhau. Do vậy, họ lập luận, sau khi chết không phải có, không phải không. Kiến chấp sai lầm đó khiến cho người tu thiền mờ tịch đường, sao rơi vào ngoại đạo, làm mất tánh Bồ Đề. Ấy gọi là loại ngoại đạo thứ 8 lập luận, sau khi chết không phải có, không phải không. Lại có hạng thiền giả tu tập Tam Ma Đề, bỗng khởi sanh kiến chấp đoạn diệt. Họ cho rằng, hết thân này là diệt, ngũ dục là diệt, hết khổ là diệt, tột vui là diệt, xả hết là diệt. Chấp xoay dần 7 cách đoạn diệt. Do kiến chấp sai lầm, lạc vào ngoại đạo, làm mất tánh Bồ Đề. Đó là loại ngoại đạo thứ 9 lập luận, sau khi chết là dứt hẳn. Lại có hạng thiền giả trong Tam Ma Đề, chánh tâm đứng lặng, trong lúc tìm xét nguồn gốc sinh loại đến chỗ u ẩn, bỗng sanh tâm chấp, sau này còn có. Dựa vào kiến giải đó, họ chủ trương niết bàn luận có 5 thứ. 1. Dục giới là niết bàn. Vì qua sự thấy biết của họ, dục giới vẫn có những sự trong sáng đáng yêu, và dục giới là cơ sở chuyển sanh tử ra niết bàn. 2. Sơ thiền là niết bàn, vì cõi sơ thiền không còn ưu thọ. 3. Nhị thiền là niết bàn, vì cõi nhị thiền không còn khổ thọ. 4. Tam thiền là niết bàn, vì cõi tam thiền rất vui đẹp. 5. Tứ thiền là niết bàn, vì tứ thiền đã dứt hết khổ và vui. Họ cho rằng đạt đến cõi tứ thiền không còn sinh tử luân hồi. Những cõi trời đó được quả báo an lạc có mức độ, là phước báo hữu lậu, chưa phải là cảnh giới thù thắng thanh tịnh của bậc thánh hiền. Vì lầm chấp 5 thứ niết bàn phi chân lý nên sa vào ngoại đạo, sai mất tánh Bồ Đề. Đó là loại ngoại đạo thứ 10, lập luận điên đảo,
chấp trong ngũ ấm có 5 thứ niết bàn. A Nan, 10 thứ hiểu biết điên rồ trong thiền na như vậy là do hành ấm và dụng công chuyển hóa giữa vọng và chân giao tranh nhau mà sanh ra. Chúng sanh mê muội không biết, gặp những cảnh như vậy cho rằng mình được chứng đắc thành quả, sanh tâm ngạo mạn, khoác lác khoe khoang, với ý đồ mê hoặc, bịp bợm người mộ đạo, để hòng tôm góp lợi dưỡng, thỏa mãn hư danh. Hạng ngu si như thế chỉ gạt được những người có tâm mộ đạo mà thiếu học đạo thôi. Với nhãn quan của người trí tuệ, tham cứu tinh tường tam tạng giáo điển, nghe qua đã biết cửa địa ngục mở rộng để chờ đón bọn vô minh hắc ám chỉ biết có lợi dưỡng này. Sau khi Như Lai diệt độ, A Nan, các ông là những trưởng tử Như Lai phải truyền bá chánh pháp, khiến cho những người ham mộ Bồ đề niết bàn hiểu rõ những sai trái nói trên. Có như vậy mới thắng tiến trên đường vô thượng chánh đẳng chánh giác mà không sợ lạc lầm. Thứ hai, những nhận thức sai lầm thuộc phạm vi thức ấm. Phật bảo, này A Nan, người chuyên tu Samatha Tamade, đến khi hành ấm hết rồi, thì những nguyên nhân luân hồi từ nghiệp thô đến tế gần như bạc hẳn. Với quả giải thoát giác ngộ, người này bước đến chẳng còn xa. Ví như gà gái canh năm, nhìn về phương đông đã có hửng sáng ở chân trời. Ở giai đoạn này, thiền giả sáu căn rỗng lặng, không còn rong ruổi theo trần cảnh, nội tâm ngoại thân đều trong sáng, thể nhập tánh vô sở nhập. Thấu suốt nguồn gốc của sinh loại, thấy biết được tánh tổng quát của thế giới, chỉ còn phần tinh vi u uẩn chưa tận tường. Đó là trạng thái của thiền giả đang còn ở trong phạm vi của thức ấm. Cho đến khi sáu căn viên dung, hổ dụng, bấy giờ thân tâm và 10 phương thế giới trong sáng như ngọc lưu ly. Đó là hiện tượng biểu hiện của thiền giả đã hết thức ấm và vượt qua mạng trượt. Bấy giờ tìm xét lại nguồn gốc của mọi mê lầm, thì tất cả chỉ là vọng tưởng điên đảo như huyễn hóa chẳng có gì. A Nan, thiền giả hết thức ấm vượt qua mạng trượt, đã diệt được cái quan niệm sanh diệt, nhưng chưa đạt đến cái vui tịch diệt. Lục căn của người này thông suốt, cái hiểu biết của họ dung lặng rỗng thông, cùng 10 loài chúng sanh trong 10 phương. Dựa trên sự hiểu biết rộng rãi bao quát đó, họ lập ra cái luận thuyết gọi là nhân chân thường, và chấp mắc nơi đó nên trở thành bè bạn của Sa Tỳ Ca La, chấp có minh đế, mê muội Bồ đề Phật, bỏ mất chánh tri kiến. Đó là bọn ngoại đạo thứ nhất chủ trương, có tâm năng đắc và có cái sở quy. Lại có thiền giả ở trong Tam Ma Đề, tâm tánh sáng suốt rỗng rang, gần đến chỗ viên mãn, bỗng cảm thấy cảnh đối tượng sở quy mà mình cần phải nương tựa. Rồi tự nghĩ rằng, thân tâm mình từ chỗ kia sanh ra, thập phương hư không và thế giới đều từ nơi thân của mình mà sanh ra. Do vậy, sa vào cái chấp năng phi năng, thành bạn bè với bọn Ma Hê Thủ La hiện ra thân vô biên. Mê muội Bồ đề Phật, bỏ mất chánh tri kiến. Đó là loại ngoại đạo thứ hai, lập cái tâm năng vi thành cái quả năng sự, trái ngược Bồ đề niết bàn, sanh ra giống Đại Mạn Thiên, chấp có cái ta khắp cùng pháp giới. Lại có thiền giả trong Tam Ma Bát Đề chuyên chú, bỗng thấy có chỗ sở quy, rồi nghĩ thân tâm mình từ chỗ kia sanh ra, và cả thập phương hư không cũng từ chỗ kia sanh ra, rồi nhận cái chỗ kia ấy là cái thể chân thường không sanh diệt, lại chấp cho là thường trú. Chẳng những lầm tánh bất sanh, mà cũng lầm cả tánh sanh diệt. Cho nên, bị rơi vào cái chấp thường phi thường, thành bè bạn những kẻ chấp có tự tại thiên, mê muội Bồ đề Phật, bỏ mất chánh tri kiến. Đó là loại ngoại đạo thứ ba, lập cái tâm nhân y thành cái quả vọng kế, trái với cái nhân Bồ đề niết bàn, sanh ra giống điên đảo. Lại có thiền giả định tâm trong sáng, an trú Tam Ma Đề, bỗng nảy sinh sự hiểu biết khắp cùng và cho rằng cỏ cây trong vũ trụ cũng vẫn là hữu tình, giống như con người không khác. Rằng cỏ cây làm người, người làm cỏ cây, thế là bị rơi vào cái chấp
tri vô tri, thành bè bạn với bọn Ba Ca Tiễn Ni, chấp tất cả điều có hay biết, mê muội Bồ Đề Phật. Đó là bọn ngoại đạo thứ tư, chấp cái tâm viên tri thành cái quả thố mậu, trái tánh niết bàn sanh ra giống đảo tri. Lại có thiền giả chuyên chú Tam Ma Đề, thân tâm thanh tịnh, các căn có thể dùng thay thế cho nhau, lục căn hữu dụng. Bỗng dưng phát sanh cái ánh sáng của hỏa đại, ưa thích cái tánh thanh tịnh của thủy đại, yêu quý cái chu lưu của phong đại, nghiền ngẫm cái thành tựu của địa đại, rồi sùng phụng mỗi thứ. Nhận tứ đại kia là bản thân, và cho đó là tánh thường trụ, rơi vào cái chấp sinh vô sinh, thành bè bạn của bọn Ca Diếp Ba và bọn Bà La Môn, đem hết thân tâm thờ lửa, thờ nước để cầu ra khỏi sanh tử. Đó là hàng thiền giả mê muội chánh tri kiến, lầm lạc đường Bồ Đề, thuộc hàng ngoại đạo thứ năm, lập cái nhân hư vọng, cầu cái quả giả huyễn, đi ngược dòng niết bàn, sanh ra giống điên hóa, điên đảo cái lý sinh hóa của hiện tượng vạn pháp. Lại có thiền giả tự trụ Tam Ma Đề, tâm thanh tịnh rỗng không, bỗng khởi cái tâm chấp trống rỗng, phủ nhận sự biến hóa của vạn vật, lấy cái tánh đoạn diệt làm chỗ nương tựa của mình. Thế là sa vào cái chấp quy vô quy, thành bè bạn với bọn chấp không trong vô tưởng thiên, mê muội Bồ Đề Phật, bỏ mất chánh tri kiến. Đó gọi là bọn ngoại đạo thứ sáu, chìm đắm trong tâm hư vô, lập ra cái quả trống rỗng, đi ngược dòng niết bàn, sinh giống đoạn diệt. Lại có thiền giả trụ trong Tam Ma Đề, tâm được đứng lặng sáng suốt, bỗng khởi lên ý niệm muốn củng cố cái thân, làm cho cái thân trở thành chân tướng bất hoại. Ý niệm phi chân lý, khiến cho thiền giả rơi vào cái chấp tham phi tham, thành bè bạn của A Tư Đà, một vị tiên tham vọng trường sanh, mê muội Bồ Đề Phật, bỏ mất chánh tri kiến. Đó là loại ngoại đạo thứ bảy, tham chấp cái mạng căn, lập cái nhân củng cố vọng thân, để cầu cái quả kéo dài lao khổ, trái tánh viên thông, đi ngược đường niết bàn, sinh ra giống vọng điên. Lại có hạng thiền giả trong Tam Ma Đề, nghiền ngẫm tánh không của các hành pháp, bỗng khởi tâm muốn giữ trần lao vì sợ trần lao tiêu hết. Bấy giờ thiền giả vận dụng đạo lực, hóa hiện tự thân ở Liên Hoa Cung, thất bảo huy hoàng, cực kỳ tráng lệ, lại hóa hiện ra nhiều gái đẹp xinh để cùng vui hưởng thụ thỏa mãn tâm buông lung. Sự đam mê đó khiến cho hành giả sa vào cái chấp chân vô chân, thành bè bạn của bọn Ca Chỉ La, mê muội Bồ Đề Phật, mất hết chánh tri kiến. Đó là loại ngoại đạo thứ tám, lập cái nhân tà tư thành cái quả xí trần, sợ trần lao bị tiêu hết. Lại có thiền giả an trú trong Samatha Tam Ma Thiền Na, tham cứu xét tột tánh không của các hành pháp, nhưng chưa đạt đến chỗ tịch diệt viên mãn. Ở nơi thể viên minh, nguồn gốc của sinh mạng, sanh ra ý niệm phân biệt cái thô, cái phần chân, phần ngụy nghĩa, là nhận rõ về khổ đế, đoạn trừ tập đế, cầu chứng diệt đế, thực hành đạo đế. Khi chứng diệt đế rồi, không cầu tiến thêm, và bằng lòng cho đó là cái đích cứu cánh sở đắc của mình. Người khởi chấp như vậy gọi là định tánh thanh văn, thành bè bạn của vô văn tăng, vướng phải bệnh tăng thượng mạng, mê muội Bồ Đề Phật, mất hết chánh tri kiến. Đó là bọn thứ chín mong cầu cái tâm ứng nghiệm viên mãn, thành cái quả thú tịch diệt. Trái với tánh viên thông, ngược lại đường niết bàn, sinh ra hạng người triền không. Lại có thiền giả ở trong Samatha Tam Ma Bát Đề, rõ suốt được tánh không của các hành pháp. Bấy giờ ở trong tánh giác minh thanh tịnh, phát minh tánh thâm diệu, rồi nhận đó là niết bàn, không có tâm cầu tiến. Thế là sa vào hàng định tánh bích chi, thành bè bạn của hàng duyên giác, độc giác. Nếu trụ ở đây, không phát tâm hướng thượng đại thừa, thì mất đi chánh tri kiến, mê muội Bồ Đề Phật, trở thành bọn thứ 10. Họ thành tựu được giác tâm vắng lặng, lập ra cái quả trạm nhiên, trái với tánh viên thông, đi ngược đường niết bàn vô thượng. Sinh ra một hạng giác ngộ viên minh, nhưng không tiêu hóa được cái tánh viên minh sở quy.
A Nan, 10 thứ thiền na như vậy, người tu hành giữa lúc đang tinh tấn say mê, bỗng có thể hóa điên cuồng đãng trí, vì đam mê theo cái vọng kiến trong lúc dụng công. Những cảnh giới, những cái thấy biết trong thiền na chưa phải là cảnh giới tối hậu cần đạt đến. Thiền giả nhận thức sai lầm, chỗ chưa đủ cho là đủ, khởi tâm năng đắc, được cảnh sở chứng, tưởng đó là cảnh giới vô thượng Bồ Đề. Tự cao tự mãn cho rằng mình đã chứng thánh quả, mắc tội đại vọng ngữ. Khi nghiệp báo hết rồi phải sa vào địa ngục, còn hàng thanh văn duyên giác thì không tiến lên được nữa. A Nan, sau Như Lai diệt độ, các ông hãy trân trọng ghi nhớ lời dạy của Phật, đem những pháp môn Như Lai dạy, truyền bá khiến cho chúng sanh đời sau, những người phát tâm tu thiền na, biết rõ những cảnh giới hư vọng hiện ra trong lúc tu thiền và những tư duy lệch lạc, những chớp mắt sai lầm do ngũ ấm ma vọng khởi. Người tu tập thiền na phải luôn luôn đề cao cảnh giác mới tránh khỏi các thứ ma tà kiến ấy nhiễu hại mà hoang phí một đời tu. Các ông phải sáng suốt giữ gìn thân tâm, nắm giữ chánh tri kiến của Phật, từ lúc ban đầu cho đến khi thành tựu, không dễ đi lạc vào các con đường tẻ của ngoại đạo, do làm chấp và đam mê theo vọng cảnh tà kiến bởi sự che phủ của các ma ngũ ấm. Các Như Lai trong 10 phương đã vận dụng trí tuệ ba la mật, khéo léo vượt qua mà thẳng tiến đến vô thượng chánh đẳng chánh giác. Chừng nào thức ấm hết rồi, thì hiện tiền 6 căn sẽ trở thành hữu dụng, có thể thay thế cho nhau, bấy giờ hành giả sẽ lên bậc Kim Cang Càn Tuệ Bồ Tát. Cái tâm trong sáng tròn đầy được tỏ rõ như mặt trăng, dằn vặt ánh hiện trong viên ngọc lưu ly toàn bích. Rồi cứ thế mà vượt lên thứ bậc thập tính, thập trụ, thập hạnh, thập hồi hướng, tứ gia hạnh và thập địa Kim Cang đạo. Bấy giờ, tánh đẳng giác được tròn đầy vào bể diệu trang nghiêm của Như Lai, viên mãn đạo Bồ Đề, về đến chỗ vô sở đắc. A Nan, những cảnh tướng hiện ra lúc tu thiền na, những ý nghĩ rồi sanh khởi sự chấp mắc theo kiến giải của mình, lập ra những luận cứ chủ trương, thần ngã, minh đế, đoạn, thường, có, không, vân vân. Tất cả đều gọi chung là ma sự, vì có tánh chướng ngại, khuấy phá, cản trở bước tiến của người tu thiền. Chẳng những vậy, nó còn có thể chặn đứng lại để rồi bằng lòng với cái tri kiến hạn hẹp, phi chân lý, thành người ngoại đạo, hư trái hạt giống Bồ Đề. Chư Phật Thế Tôn trong quá khứ đã nghiệm xét, phân biệt và đã giác ngộ, chiến thắng với các ma sự mà thẳng tiến trên đường Bồ Đề. Sau Như Lai diệt độ, A Nan, các ông phải hướng dẫn cho những người tu tập thiền na học hỏi Phật Pháp. Nhận rõ các ma sự trong lúc tu chỉ quán, thì ấm ma tự tiêu, thiên ma tự biến, đại lực quỷ hoảng sợ chạy trốn, lỵ mị vọng lượng không sanh ra được. A Nan, bản giác vốn tròn sáng, không có tướng sanh tử vãng lai, vọng thì không có nhân. Khi chưa ra khỏi vọng, nhìn vạn pháp cho đó là nhân duyên sanh, mê tánh nhân duyên thì gọi là tự nhiên có. Nhân duyên đều là những so đo của vọng tưởng, bản nhân của ngũ ấm cũng là vọng tưởng như vậy. A Nan, thân thể của ông cũng nhân cái tưởng của cha mẹ mà sinh. Tâm của ông nếu không phải tưởng thì không thể đến gá cái mạng vào trong tưởng. Như Lai đã từng nói, tâm tưởng vị chua, trong miệng nước bọt chảy ra, tâm tưởng leo cao, trong lòng bàn chân nghe ghê rợn. Dốc cao không có, vật chua chưa đến. Thân thể của ông nếu không cùng loại với vọng tưởng, thì làm sao nhân nghe nói chua, trong miệng nước bọt lại chảy ra. Vậy nên biết rằng sắc thân hiện tiền của ông gọi là vọng tưởng kiên cố thứ nhất. Ngay nơi tâm tưởng tượng leo lên cao, có thể khiến thân ông chịu sự ghê rợn, đó là nhân cảm thọ mà sinh ra, khiến xúc động đến sắc thân. Nên biết rằng hiện nay hai thứ thọ, thọ sung sướng hoặc thọ ghê sợ, đang rong ruổi nơi ông, đó là vọng tưởng hư minh thứ hai. Do ý nghĩ sai khiến sắc thân ông, nếu sắc thân không phải cùng loại,
thì làm sao sắc thân ông lại theo ý nghĩ sai khiến thọ nhận các thứ hình tượng, rồi sinh tâm chấp nhận những hình tượng phù hợp với ý nghĩ. Cái ý nghĩ lúc thức gọi là tưởng, ý nghĩ lúc ngủ gọi là mộng. Những vọng tánh lai động mộng tưởng của ông gọi là vọng tưởng hư dung thứ ba. Sự chuyển hóa không ngừng thầm dời đổi, móng tay ra, tóc dài, khí lực mòn, da mặt nhăn, ngày đêm biến đổi mà không hay biết. A Nan, nếu cái đó không phải là ông, thì làm sao thân ông lại thay đổi? Nhưng nếu những thứ đó là ông, thì sao ông không hay biết? Vậy các hành niệm niệm không dừng của ông, gọi là vọng tưởng u ẩn thứ tư. Chỗ tinh minh đứng lặng không lai động của ông, gọi là thường còn, trong khi thân ông không còn ra ngoài những sự thấy nghe hay biết. Nếu cái thường còn đó thật là tánh tinh chân của ông, thì lẽ ra nó sẽ không huân tập tiếp thu những điều vọng. Và nếu vậy thì sao những năm về trước ông đã xem thấy một vật lạ, trải qua nhiều năm không hề nghĩ đến, về sau tình cờ gặp lại vật lạ đó thì nhớ lại rõ ràng. Vậy nên biết rằng tánh tinh minh đứng lặng đó, từng niệm chịu huân tập không thể tính lường hết được. A Nan, nên biết cái tánh đứng lặng đó không phải thật, như nước chảy gấp mà trông như đứng lặng vậy thôi, chứ không phải không chảy. Nếu cái tánh đứng lặng của ông không phải vọng tưởng, thì đâu lại chịu để vọng tưởng huân tập vào. Chừng nào mà sáu căn của ông chưa được tự tại, hợp ly, dùng thay lẫn nhau, thì cái vọng tưởng đó không lúc nào diệt được. Vậy nên biết rằng, cái tập khí quán xuyến điều khiển những điều thấy nghe hay biết của ông, là cái vọng tưởng điên đảo vi tế huyễn hóa rỗng trống thứ năm. A Nan, năm ấm đó, do năm thứ vọng tưởng như thế mà tạo thành. Nay ông muốn biết giới hạn sâu cạn, thì hãy ghi nhớ các tiêu chuẩn nhận thức như vậy. Sắc và không là biên giới của sắc ấm, xúc và ly là biên giới của thọ ấm, nhớ và quên là biên giới của tưởng ấm, diệt và sinh là biên giới của hành ấm, đứng lặng, hợp với đứng lặng là biên giới của thức ấm. Năm ấm ấy trùng điệp sanh khởi, sanh nhân thức ấm mà có, diệt từ sắc ấm mà trừ, lý thì ngộ liền, nhân ngộ mà tất cả vọng tưởng đều tiêu, sự không thể trừ liền, theo thứ lớp mà diệt. A Nan, Như Lai đã chỉ cho ông về cái gút của khăn kiếp ba la đã quá rõ ràng, ông còn hỏi lại chi nữa. Tâm ông cần phải thông suốt cội gốc vọng tưởng đó, rồi đem truyền dạy cho người tu hành hậu thế, khiến cho họ biết vọng tưởng là vọng để sanh tâm nhàm chán, và biết có niết bàn mà không lưu luyến ba cõi. Thứ ba, phần lưu thông. Phật bảo, A Nan, giả sử có người đem thất bảo đầy ngập hư không, cùng khắp mười phương dân cúng chư Phật, nhiều như số vi trần, mà tâm không lúc nào sao lãng, ý ông nghĩ thế nào? Người đó do nhân duyên cúng dường Phật như thế, phước đức có nhiều chăng? Ông A Nan thưa, bạch Thế Tôn, hư không vô tận, tân bảo không cùng, như lời Phật dạy, ngày xưa có chúng sanh cúng Phật chỉ có 7 đồng tiền. Vậy mà khi xả thân còn được phước báo làm chuyển luân vương, huống nữa tân bảo vô lượng cúng dường chư Phật vô lượng khắp mười phương, thì dùng trí mà suy nghĩ cùng tột, ức kiếp cũng không thể thấu được, vì phước đức ấy không có ngàn mé. Phật bảo, A Nan, chư Phật Như Lai, lời nói không hư vọng, giả sử có người gây đủ các tội, tứ trọng thập ác, giây lát phải trải qua địa ngục A Tỳ, phương này sang phương khác, cho đến cùng khắp các địa ngục vô gián trong 10 phương. Nhưng nếu người đó cùng một niệm đem pháp môn này truyền bá cho người chưa học trong đời sau, thì tội chướng người đó liền được tiêu hết, biến cái nhân phải chịu khổ ở địa ngục thành cái nhân sanh về cõi an lạc niết bàn. Được phúc vượt hơn người bố thí cúng dường trước kia 100.000 lần, muôn ức vạn lần, cho đến không thể dùng toán số so sánh, không thể có ngôn ngữ nói hết được. Đức Thế Tôn nói kinh này rồi, các vị tỳ kheo,
Tỳ Kheo Ni, U Bà Tát, U Bà Di, tất cả trời, người, Atula, các vị Bồ Tát, Nhị Thừa, Thánh Tiên, Đồng Tử, và các đại lực quỷ thần mới phát tâm, đều rất vui mừng lễ Phật mà lui. Hết. Phần phụ lục. Quả vô thượng niết bàn của Như Lai chỉ là kết quả của quá trình đấu tranh với dục vọng và chiến thắng hoàn toàn bọn giặc cướp phiền não vô minh. Thứ nhất, muốn hiểu niết bàn, trước hết cần điều chỉnh những quan niệm ngộ nhận về niết bàn. Niết bàn là một mục tiêu đạt đến của người đệ tử Phật hiếu học ham tu. Ngộ nhận niết bàn cũng tức là ngộ nhận mục tiêu mà mình muốn đến. Cho nên, người đệ tử Phật muốn hiểu niết bàn, trước hết cần điều chỉnh những quan niệm ngộ nhận niết bàn. Có người quan niệm niết bàn là một cảnh giới cách xa với quả địa cầu mà con người đang sanh sống. Đức Phật và các hàng đệ tử Thanh Văn, Duyên Giác, Bồ Tát đều có được niết bàn ở trên mặt đất này. Điều đó nói rất rõ rằng niết bàn không phải là một cảnh giới ở xa. Có người hiểu niết bàn là cảnh giới siêu nhiên, cảnh giới đó không có không gian và thời gian. Hiểu như vậy thật rất là kỳ. Không có không gian, không có thời gian thì sao gọi là cảnh giới nhỉ? Cho nên niết bàn không phải là cảnh giới lạ kỳ đó. Có người quan niệm rằng niết bàn là cảnh giới tuyệt đối, không thể dùng trí của con người mà khái niệm. Nói như vậy nghe không ổn, không thể dùng trí của con người khái niệm. Vậy cảnh giới tuyệt đối niết bàn đó có để làm gì? Nó sẽ phục vụ cho ai khi con người không thể khái niệm? Tệ hơn hết là hạng người cho rằng niết bàn vẫn còn dục vọng ái ân, tình tứ, cho nên họ phát óc nặng ra cái quái thai niết bàn rực cháy với cốt truyện nhố nhăng, dụng ý bôi bác niết bàn Phật. Đó là những nhận thức sai lầm đã có, đang có và mãi mãi sẽ còn có. Thứ hai, hiểu đúng nghĩa niết bàn mới tìm thấy và biết được niết bàn. Niết bàn không phải là một cảnh giới, bất cứ với dạng cảnh giới nào. Niết bàn sẽ không có ở đâu hết, nhưng niết bàn cũng sẽ ở tất cả mọi nơi chốn. Niết bàn có hay không có tùy thuộc ở con người, chứ không do cảnh niết bàn có hay không có. Bởi vì niết bàn là gì? Niết bàn là dịch âm của chữ Nirvana, chữ Phạn. Với cái âm Nirvana, cho nên có nhà Phật học dịch là Niết Bàn Na. Ý nghĩ của chữ Niết Bàn, luận Bà Sa định nghĩa. Niết có nghĩa là ra khỏi, bàn có nghĩa là rừng ngũ uẩn, ra khỏi rừng ngũ uẩn là có Niết Bàn. Niết là không, bàn là dệt, không dệt thêm phiền não là có Niết Bàn. Niết là không, bàn là hậu hữu, không còn hậu hữu là có Niết Bàn. Niết là xa lìa, bàn là ràng buộc, xa lìa sự ràng buộc là Niết Bàn. Niết là vượt qua, bàn là khổ nạn, vượt qua hết khổ nạn là Niết Bàn. Theo Kinh Đại Niết Bàn định nghĩa, Niết là không, bàn là phiền não che chướng, không phiền não che chướng là Niết Bàn. Niết là không, bàn là tham tài, không tham tài là Niết Bàn. Niết là không, bàn là tham sắc, không tham sắc là Niết Bàn. Niết là không, bàn là tham danh, không tham danh là Niết Bàn. Niết là không, bàn là tham lợi, không tham lợi là Niết Bàn. Niết là không, bàn là sân nộ, không sân nộ là Niết Bàn. Niết là không, bàn là si ám, không si ám là Niết Bàn. Niết là không, bàn là mạng, không mạng là Niết Bàn. Niết là không, bàn là do dự trước lẽ phải điều thiện, không do dự trước lẽ phải điều thiện là có Niết Bàn. Niết là không, bàn là nhận thức sai chân lý, không nhận thức sai chân lý là có Niết Bàn. Niết là không, bàn là phẫn nộ, không phẫn nộ là Niết Bàn. Niết là không, bàn là hờn mát, không hờn mát là có Niết Bàn. Niết là không, bàn là che giấu tội lỗi, không che giấu tội lỗi là có Niết Bàn.
Niết là không, bàn là rầu rĩ, không rầu rĩ là có niết bàn. Niết là không, bàn là ganh ghét, không ganh ghét là niết bàn. Niết là không, bàn là keo kiết, không keo kiết là niết bàn. Niết là không, bàn là lừa đảo, không lừa đảo là có niết bàn. Niết là không, bàn là vua nịnh, không vua nịnh là có niết bàn. Niết là không, bàn là hãm hại, không hãm hại là có niết bàn. Niết là không, bàn là kiêu căng, không kiêu căng là có niết bàn. Niết là không, bàn là không biết tự hổ với lương tâm, không có cái tánh không biết tự hổ với lương tâm là có niết bàn. Niết là không, bàn là không biết nhục trước người khác, không có tánh không biết nhục trước người khác là có niết bàn. Niết là không, bàn là hấp tấp vội vã, không hấp tấp vội vã là có niết bàn. Niết là không, bàn là ám độn đờ đẫn, không ám độn đờ đẫn là có niết bàn. Niết là không, bàn là không có đức tin, không có cái không có đức tin là có niết bàn. Niết là không, bàn là lười biếng, không lười biếng là có niết bàn. Niết là không, bàn là buông lung ba nghiệp, không buông lung ba nghiệp là có niết bàn. Niết là không, bàn là quên hết, đầu óc trống rỗng, không có quên hết đầu óc trống rỗng là có niết bàn. Niết là không, bàn là nghĩ ngợi lăng xăng, không nghĩ ngợi lăng xăng là có niết bàn. Niết là không, bàn là hiểu biết không đúng, không hiểu biết không đúng là có niết bàn. Niết là không, bàn là mừng thái quá, không mừng thái quá là có niết bàn. Niết là không, bàn là giận, không có giận là có niết bàn. Niết là không, bàn là thương thái quá, không thương thái quá là có niết bàn. Niết là không, bàn là sợ sệt, không sợ sệt là có niết bàn. Niết là không, bàn là yêu thái quá, không yêu thái quá là có niết bàn. Niết là không, bàn là ghét, không ghét là có niết bàn. Niết là không, bàn là ham muốn, không ham muốn là có niết bàn. Lại nữa, chữ niết bàn còn được dịch là viên tịch, diệt độ, bất sanh, tịch diệt, an lạc, giải thoát. Viên tịch có nghĩa là vô lượng công đức lành đều viên mãn, vô lượng phiền não đều vắng lặng. Diệt độ có nghĩa là diệt hết mọi nguyên nhân sanh tử, ưu bi, khổ não và vượt qua các khổ não sanh tử ưu bi ấy. Bất sanh nghĩa là thể nhập được chân lý bất sanh của hiện tượng vạn pháp. Tịch diệt có nghĩa là đã diệt hết cái quan niệm sanh diệt của hiện tượng vạn pháp. An lạc nghĩa là luôn luôn trong trạng thái tịch lạc kinh an. Giải thoát có nghĩa là cởi bỏ hết phiền não, xa lìa hết các buộc ràng. Niết bàn có nhiều ý nghĩa như vậy, tuy nhiên ý nghĩa của niết bàn dù diễn đạt chi ly hay xúc tích khái quát, người đệ tử Phật vẫn hiểu đó là đức giải thoát trong ba đức: pháp thân, bát nhã và giải thoát của một đấng Thế Tôn. Thứ ba, niết bàn không phải là một cảnh giới dành để cho một hạng người. Như ta đã biết, niết bàn chỉ là kết quả của sự đấu tranh và chiến thắng, mà đấu tranh thì có thể tích cực hoặc chưa tích cực. Chiến thắng cũng có thể toàn diện hoặc cũng có thể còn đang trên đà chiến thắng. Do vậy mà quả niết bàn có 4 bậc khác nhau. Thứ nhất, tự tánh bản lai thanh tịnh niết bàn. Giáo lý của đạo Phật dạy rằng tự tánh của con người vốn thanh tịnh, tánh thanh tịnh đó được gọi là niết bàn, và niết bàn chính là cái tự tánh bản lai thanh tịnh đó. Phật dạy rằng con người có thể có phiền não, bị phiền não tác động hoành hành. Khi con người mất tự chủ, quên cảnh giác đối với cái tâm thanh tịnh vốn có của mình. Dù vậy, phiền não có đến rồi phải đi, ví như khách, tung lên rồi phải lắng xuống, ví như trần. Phiền não đối với tự tánh bản lai thanh tịnh niết bàn của con người, chúng chỉ là thứ khách trần mà thôi. Thứ hai, hữu dư y niết bàn.
do công phu tu tập đấu tranh đối với dục vọng, hóa giải từng phần lượng phiền não vô minh mà có được niết bàn, tức là có được sự thanh tịnh tự thân tâm, sự kinh an, giải thoát mọi khổ đau, ràng buộc trong cuộc sống của đời mình. Được sự kinh an, giải thoát của niết bàn, mà cái thân hữu lậu hãy còn, vẫn là chỗ sở y cho dòng sinh mệnh, gọi đó là niết bàn hữu dư y. Thứ ba, vô dư y niết bàn. Diệt phiền não vô minh, chiến thắng liệt oanh với dục vọng, hiện đời đã được niết bàn. Các nguyên nhân hữu lậu ở đời sau cũng cắt đứt, và cái thân sở y của dòng sinh mệnh cũng chết mất đi, không còn hiện hữu, gọi đó là niết bàn vô dư y. Thứ tư, vô trụ xứ niết bàn. Thứ niết bàn này ở mọi chốn nơi, ở mọi hoàn cảnh, ở ngay trong sanh tử mà không rời niết bàn. Người nhị thừa, tức hàng thanh văn duyên giác, chỉ chiến thắng được phiền não chướng mà có được niết bàn, cho nên ham trụ niết bàn mà chán sợ sinh tử. Phật quả ở địa vị Phật, chiến thắng hoàn toàn phiền não chướng và tiêu trừ tận gốc rễ sở tri chướng, cho nên dùng Phật nhãn mà quan sát thì phiền não tức bồ đề, sanh tử tức niết bàn. Vì niết bàn ở trong sanh tử làm lợi lạc cho chúng sanh, mà không chán sanh tử, cũng không ham trụ niết bàn, gọi đó là niết bàn vô trụ xứ. Qua nhận thức trên, ta thấy niết bàn chỉ là kết quả của quá trình đấu tranh với dục vọng và chiến thắng từng phần đối với những thứ giặc phiền não vô minh. Chừng nào diệt trừ tận gốc rễ phiền não, chiếu phá hoàn toàn sạch hết bóng tối vô minh, thành tựu quả đại giác Thế Tôn, bấy giờ mới long trọng tuyên bố rằng Như Lai đã chứng đắc quả niết bàn vô thượng. Trọn bộ. Viết tại Huỳnh Mai Tịnh Thất, ngày 20 tháng 12 năm 1990. Pháp sư Thích Từ Thông.